Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề Văn Thanh bị phạt nặng vì xúc phạm trọng tài sau chiếc thẻ đỏ ở trận đấu với Quảng Nam ở vòng 17 vô địch quốc gia V-League. Hậu vệ Văn Thanh của Công an Nhân dân còn bị phạt nặng vì có hành vi xúc phạm trọng tài. Trong án kỷ luật vừa được ban tổ chức giải thông báo, hậu vệ Vũ Văn Thanh của Công an Hà Nội bị phạt 10 triệu đồng và đình chỉ 3 trận đấu kế tiếp vì hành vi xúc phạm và có hành động thiếu văn hóa với trọng tài. Đây là mức phạt nặng lần đầu tiên cầu thủ từng xuất hiện ở đội bóng Hoàng Anh Gia Lai lần này phải gánh chịu. Trước đó, ở trận đấu giữa Quảng Nam và Công an Nhân dân ở vòng 17, vì lỗi phản ứng và có những lời lẽ thái quá nên Văn Thanh đã phải nhận chiếc thẻ đỏ. Qua đó, Công an Nhân dân đã thua trắng 0-2 trước Quảng Nam vì thiếu người. Và ngoài án phạt của Văn Thanh, ban tổ chức còn có phạt huấn luyện viên Popov của câu lạc bộ Thanh Hóa 10 triệu đồng vì đã bỏ tham dự họp báo sau trận đấu. Đây không phải lần đầu tiên nhà cầm quân của đội bóng xứ Thanh bỏ họp báo. Chưa kể trong trận đấu giữa thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa, huấn luyện viên Popov hay luôn càm ràm về những phản ứng thái quá với các quyết định của trọng tài. Ngoài ra, câu lạc bộ Nam Định cũng bị phạt 5 triệu đồng do vi phạm quy chế bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam. Và thật tình hiểm, đội bóng Thành Nam bị phạt do tổ chức trận đấu giữa Nam Định, Bình Dương ở vòng 17 vừa qua đã trễ mất 2 phút. Bên cạnh đó, câu lạc bộ Hải Phòng bị phạt 2 triệu vì có 5 cầu thủ phải nhận thẻ trong trận Khánh Hòa, Hải Phòng ở vòng 17 vô địch quốc gia. Ngoài án phạt của Văn Thanh thì ban tổ chức còn phạt huấn luyện viên Popov của câu lạc bộ Thanh Hóa với số tiền là 10 triệu đồng vì ông ấy đã bỏ tham dự họp báo ở sau trận đấu giữa Quảng Nam. Đây không phải lần đầu tiên mà nhà cầm quân của đội bóng xứ Thanh bỏ họp báo. Chưa kể trong trận đấu giữa thành phố Hồ Chí Minh và Thanh Hóa, huấn luyện viên Popov luôn càm ràm về những phản ứng thái quá với các quyết định của trọng tài. Và ngoài các án phạt trên thì câu lạc bộ Nam Định cũng bị phạt 5 triệu đồng do vi phạm quy chế bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam. Theo tìm hiểu thì do Nam Định đã tổ chức trận đấu với Bình Dương ở vòng 17 đã bị trễ mất mấy phút. Và bên cạnh đó thì Hải Phòng cũng bị phạt 2 triệu vì có 5 cầu thủ nhận thẻ vàng ở trong vòng 17 của giải vô địch quốc gia Việt Nam V-League.